Một luồng sáng bất thường đưa nhóm bạn đến một thế giới song song. Bỏ mẹ nhầm game. Và chúng ta cùng đến với lại game Du Ký. Rồi, thì đây là những cái phần mà mình đã nói đến ở video trước. Chúng ta cùng setup từ game này nhé. Đầu tiên là mình phải dán cái hình cánh diều vào đây. Mình thì tay nó cũng không có nhiều hoa tay đâu, nên là dán sâu sâu tí chắc là không bị sao đâu nhỉ. Trên nổi xấu quá. Tinh. Ok. Rồi, đây là token. Tiếp theo là chúng ta sẽ bỏ mấy cái đồ này ra khỏi túi để cho nó đỡ cuống khi mà setup. Ok. Rồi, cái này thiếu một cái bút nữa. Chỉ một điểm vì không có bút đi kèm. Được thôi. Rồi, bút các bạn tự chuẩn bị nhá. Thì mình lấy tạm một cái bút nào đấy nhỉ. Đó là những thành phần cần có để chơi game này. Bây giờ chúng ta sẽ setup. Game này chơi từ 3 đến 6 người chơi, vậy nên là mình thử setup với 3 người nhá. Bản chất cái việc setup này thì nó không lệ thuộc là có nhiều người hay không, mình thấy nó gần như là giống nhau. Chẳng qua là nếu mà càng nhiều người thì nó phân tán thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ để bảng tự tin ra như thế này. Sau đó là các bạn sẽ chọn mức. Có 4 mức ở đây là 12, 14, 16, 18. Đấy. Thì càng thấp thì là càng dễ chơi đúng không? Mình sẽ ví dụ bạn chọn mức 18 và các bạn sẽ để là mặt 2 sao của cái con diều này vào mức 18. 18 này điều thị cái điều gì? Nó là 18 cái giấc mơ. Thì các bạn sẽ trộn đều cái chồng giấc mơ lên. Lấy ngẫu nhiên ra 18 thì mình không trộn đều nữa nhé. Mình xếp 18 thôi. Ok, và nếu như các bạn chưa hình dung ra được ấy, thì mình sẽ cho bạn biết đây chính là cái bàn chơi để các bạn có thể chơi được game Du Ký này. Nó là đấy, các bạn mức khó nhất là 18 đúng không? Thì mình đã xếp là 18 rồi. Và một chiếc ảnh này có khoảng là 10 cm, tức là bạn sẽ cần một cái bàn chơi nó khoảng độ 80 chiều ngang và chiều cao ấy thì nó khoảng độ tầm 60. Đấy, thì tức là cái vùng chơi này nó cũng không to lắm đâu. Nếu mà các bạn có bàn vuông vuông thì chơi cũng có thể được. Rồi, mình sẽ cho gần lại một chút nhé. Rồi, ok, để này ở giữa đi cho dễ nhìn, bởi vì đây là phần hướng dẫn chơi rồi. Setup các bạn nhìn thấy rồi nhé. Rồi, lấy ra 18 lá. 4 này, 8 này, 10 này, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ok, 18. 18 lá này chúng ta sẽ chia đều cho toàn bộ người chơi. Gọi là chia đều nhưng mà nếu mà thừa ra thì cũng không sao cả. Lượng người cầm bài nhiều hay ít cũng không quan trọng lắm. Nhưng mà đừng lệch quá là được. Ví dụ như 18 chia 3 mỗi người được 6 lá. Thì mỗi người sẽ có 6 lá bài. Như thế này. Tại sao mình nói cái điều đấy nó không quá là quan trọng lắm? Bởi vì đây là game co-op, tức là game người chơi sẽ cùng nhau thắng hoặc cùng nhau thua. Đấy, nên là nó là sự phối hợp giữa những người chơi với nhau, không phải là game ăn thua, không phải là game yêu cầu là ai là người vô địch. Vậy nên là chúng ta có sự kết hợp hỗ trợ lẫn nhau. Và người cầm 4 lá, người cầm 5 lá thì cũng chả sao cả, miễn là các bạn có thể giúp nhau chiến thắng. Thế thôi. Sau khi những người chơi được chia 6 lá, các bạn sẽ chọn một lá ngẫu nhiên, không phải ngẫu nhiên mà là các bạn sẽ chọn một lá và úp xuống. Đây là bài ác mộng. Các bạn sẽ để một nơi nào đấy để đánh dấu và các bạn sẽ không được quyền xem lại lá ác mộng nữa. Chúng ta có 3 người chơi. Vậy thì chúng ta sẽ có là 3 thẻ ác mộng đúng không ạ? Và bài trên tay một người chơi sẽ là 5. Đấy, bởi vì 18 mà, 18 chia 3 là 6, bỏ một thẻ ác mộng là còn 5. Rồi những cái thẻ này ấy, mình sẽ không được cho người khác biết nha.
không cho các biết đâu. Đến mình úp cái thẻ ác mộng này mình sau còn không nhớ nữa này. Các bạn phải có trí nhớ một tí và chú ý vào game nhé. Đừng có vừa chơi game vừa nhắn tin hay là vừa chơi game vừa xem TikTok. Nó không gọi là chơi game. Rồi, sau khi đã làm xong những điều đó thì chúng ta sẽ chọn ra người đầu tiên, gọi là người dẫn đường. Người dẫn đường thì sẽ cầm cái tờ giấy như thế này và ghi chép. Đây. Trên cái tờ giấy này chúng ta có gì? Thứ nhất, tính từ, cái này thì tí nữa mình nói. Thứ hai là hỏi, là người hỏi, các bạn ghi người hỏi vào đây. Và nhớ là trong vòng chơi như thế nào. Đúng rồi, ghi tên những người được hỏi vào đây. Thì các bạn đánh dấu là hỏi ai cái gì. Có thể nhìn thấy là một thẻ này, nhiều thẻ này, không thẻ này. Ok. Thì cái người dẫn đường được chọn ra đầu tiên ấy thì chỉ chơi ở lần đầu tiên thôi. Còn sau khi chơi xong thì người tiếp theo sẽ là người dẫn đường. Game này chúng ta sẽ chơi đến nhiều vòng. Và game sẽ kết thúc khi tất cả các người chơi sẽ hạ được toàn bộ lá giấc mơ của mình xuống. Và vừa rồi thì mình đã nói về phần setup game cũng như là một chút về cái điều kiện để kết thúc. Bây giờ chúng ta đến với cách chơi. Ở du ký ấy, thì chúng ta có nhiều vòng chơi như mình đã nói. Người dẫn đường sẽ là người gọi là người chơi, ok, sẽ là người chơi ở chính cái lượt của họ. Và sẽ có hai bước sau. Bước đầu tiên là truyền tín hiệu. Người dẫn đường, người dẫn đoàn sẽ đặt ra một câu hỏi: trong giấc mơ của mọi người có 3 chấm không? Chỗ 3 chấm đấy thì phải là một tính từ, một tính từ nhé, không phải là danh từ. Ok. Ví dụ như mình hỏi như này: trong giấc mơ của mọi người có tím lịm không? Các người chơi khác sẽ không được nói trong khoảng thời gian đấy, nhưng mà họ được quyền ra hiệu. Nếu mà có một thẻ chứa cái từ khóa đó thì các bạn sẽ đi là 1. Có không thẻ thì không, còn có nhiều thẻ thì giơ cả bàn tay ra. Và người dẫn đoàn sau đó sẽ đánh dấu thông tin vào cái tờ này. Ok, để các bạn loại trừ đó. Kết thúc bước 1, chúng ta đến với bước 2 là nhảy. Bước này các bạn có thể thực hiện hoặc không. Thì người dẫn đường sẽ chọn một địa điểm trên bàn và hỏi: đây có phải là giấc mơ của mọi người không? Thì cái từ khóa vừa rồi mình nói là tím lịm đúng không? Thì đây là một thẻ có màu tím. Và cái lưu ý ở đây là người dẫn đường không được hỏi cái thẻ mà mình đang cầm trên tay. Nó chả khác gì cheat cả, đúng không? Rồi, sau khi địa điểm được chọn, tất cả người chơi xem lại các thẻ trên tay của mình. Nếu mà có ấy, thì hạ xuống như thế này. Và như thế là đã thành công lật mặt đen trắng xuống và đánh dấu là đã hoàn thành rồi. Khi mà lượt nhảy để thành công ấy, thì người dẫn đoàn được quyền nhảy thêm một lần nữa hoặc dừng kết thúc lượt. Điều đấy tức là trong một lượt người ta có thể đoán được rất nhiều giấc mơ. Nhảy thêm một lần nữa mà, cứ xong là nhảy thêm một lần nữa nhé, chứ không phải là chỉ nhảy thêm một lần nữa. Ok. Và sau khi xong thì người dẫn đoàn sẽ chuyển giấy tờ lại bàn giao cho người bên tay trái, và người tay trái sẽ trở thành người dẫn đoàn tiếp theo. Trường hợp nếu mà người dẫn đoàn chọn ra một giấc mơ mà không có bất cứ ai có thể hạ được một giấc mơ xuống thì được tính là lượt nhảy này thất bại. Các bạn sẽ lật token cánh diều này sang 1 sao. Nếu lượt nhảy thất bại khi cánh diều ở 1 sao, tất cả các bạn thua cuộc. Điều này có nghĩa là bạn được quyền sai một lần, sai hay là thua, thế thôi. Và đấy là cách chơi của một lượt chơi trong game du ký này. Chúng ta cùng tìm hiểu thêm một chút về thẻ tự tin. Cái thẻ tự tin này các bạn luôn luôn phải giữ cánh diều xuyên suốt trò chơi ở trong cái thẻ tự tin này. Nếu mà nó vọt ra ngoài ấy, thì các bạn đã thua. Thì cái cánh diều này ấy, sẽ đi lùi về đúng không? Đi lùi về. Khi mà các bạn gặp một trong hai trường hợp này, thứ nhất, người dẫn đoàn quyết định không nhảy hoặc là nhảy trúng ác mộng. Nếu mà người dẫn đoàn không nhảy thì tất nhiên là lùi thôi, gọi là hơi hèn. Còn nếu mà nhảy trúng ác mộng tức là các bạn quyết định nhảy nhưng mà lại không có lá bài nào được hạ xuống, thì đấy chính là ác mộng, đúng không? Bởi vì là khi mà toàn bộ người chơi không cầm lá đấy thì tất nhiên là nó nằm trong ác mộng rồi.
Và trường hợp 2 đó là người dẫn đoàn chỉ nhảy một lần đến một địa điểm trong lần nhảy của mình. Tức là bạn nhảy một lần đúng chưa đủ tự tin, bạn phải nhảy lần 2. Và đấy là thông tin về cái thẻ tự tin, các bạn nên chú ý một chút để phòng là mình thiếu tự tin mình không chơi được trò này nhé. Kết thúc trò chơi, khi bạn đạt được điều kiện chiến thắng hoặc điều kiện thua xuất hiện, mọi người sẽ chiến thắng khi hạ được tất cả thẻ giấc mơ trên tay của tất cả người chơi xuống. Ok, rồi thả xuống, thắng. Ngược lại, tất cả người chơi sẽ cùng thua nếu trong quá trình nhảy vào 2 lần ác mộng hoặc token cánh diều rời khỏi bảng tự tin. Nếu mà các bạn theo đuổi giấc mơ mà các bạn gặp ác mộng quá nhiều thì cái độ tỉnh táo các bạn sẽ đi xuống. Đấy. Hoặc là khi mà các bạn gọi là không dám theo đuổi giấc mơ của mình ấy, thì bạn đã thiếu đi sự tự tin rồi, thì chuyện thua là chuyện bình thường mà. Sau đấy thì nếu các bạn thắng chúng ta sẽ tính điểm. Rồi chúng ta sẽ quay lại một chút đến cái phần mà mình đã quên nói, cái quy tắc bàn luận trong trò chơi. Thì người chơi được phép bàn luận khi trò chơi diễn ra, tức là các bạn được nói chuyện với nhau, nhưng mà không được đề cập hay gợi ý bất kỳ chi tiết nào trong thẻ giấc mơ cũng như thẻ ác mộng mà các bạn chọn. Tức là bạn nói hiêu nói vượn gì cũng được, nhưng mà đừng nói đến những cái thẻ bạn đang có, theo kiểu nó lộ liễu quá làm gì. Và khi mà các bạn thảo luận ấy, các bạn không được chỉ chính xác vào bất cứ thẻ địa điểm nào, các bạn có thể vu vơ chỉ, nhưng mà các bạn không được chỉ theo kiểu như này. Và vừa rồi là cách chơi của tựa game Du Ký. Đây là các địa điểm có trong tựa game này. Ok, hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé. Bye bye.